Trấn Thành, Hari Won song ca ngọt ngào tình tứ trong đám cưới của em gái ruột. Đông đảo bạn bè, người thân hai bên gia đình đều chúc phúc cho đôi Tân Lang Tân Nương này hạnh phúc dài lâu. Hôm qua 13 tháng 1, lễ cưới của em gái Trấn Thành, Huỳnh My đã được thực hiện tại một khách sạn sang trọng nhất nhì Sài Thành và nằm tại vị trí trung tâm quận nhất. Cả hai quyết định về chung nhà sau hơn 2 năm tìm hiểu và hẹn hò. Tiệc cưới này được sự chúc phúc đông đảo từ hai bên gia đình và bạn bè của đôi uyên ương. Trong giờ tiệc cưới diễn ra, mọi công đoạn trang trí đã được hoàn thiện chu đáo. Theo đó, không gian tiệc cưới được vợ chồng Huỳnh My chọn tông màu trắng làm chủ đạo. Từ những chi tiết nhỏ nhặt nhất của buổi tiệc cũng được trang trí cẩn thận chỉnh chu để mang đến không gian sang trọng nhất có thể. Một không gian siêu lung linh với nhiều hoa và ánh nến. Em gái Trấn Thành hạnh phúc bên ông xã. Trấn Thành chính là MC trong lễ cưới của em gái ruột. Vợ chồng Trấn Thành, Hari Won mở màn bằng một ca khúc khá lãng mạn. Anh nắm tay vợ hết sức tình tứ. Trấn Thành nhìn vợ say đắm không rời trên sân khấu. Đôi khi còn có cả những biểu cảm nhí nhố khi nghe Hari Won hát. Cả hai vợ chồng không giấu được niềm vui trong ngày đám cưới của Huỳnh My.